Lời tỏ tình đêm khuya của Hứa Khải lan truyền chóng mặt trên mạng. Tại sao tôi lại nói em là hiện thân của sự dễ thương? Đêm hôm ấy, không ai ngờ rằng một câu nói ngọt ngào chỉ vỏn vẹn 12 chữ lại khiến mạng xã hội Trung Quốc bùng nổ chỉ trong vài giờ. Tại sao tôi lại nói em là hiện thân của sự dễ thương? Câu tỏ tình của Hứa Khải, nam diễn viên đang được yêu thích bậc nhất showbiz, đã nhanh chóng leo lên top 1 hot search Weibo trong vòng 30 phút sau khi đoạn clip được đăng tải. Giữa màn đêm yên tĩnh, ánh đèn thành phố hắt nhẹ qua cửa sổ, giọng nói trầm ấm, nhẹ nhàng mà chân thành của Hứa Khải vang lên qua livestream khiến hàng triệu con tim tan chảy, không ồn ào, không phô trương, chỉ là một lời tỏ tình chân thực đến mức không thể không tin. Tối đó, Hứa Khải mở livestream vào lúc 23 giờ 40 khung giờ mà ít người nổi tiếng chọn để trò chuyện cùng fan. Anh mặc chiếc áo len xám đơn giản, tóc hơi rối, khuôn mặt mệt nhưng ánh mắt dịu dàng. Các fan tưởng anh chỉ vào nói vài lời chúc ngủ ngon, nào ngờ buổi phát trực tiếp kéo dài hơn 1 tiếng và trở thành tâm điểm của cả đêm. Lúc gần kết thúc, có người hỏi trong phần bình luận: Hứa Khải, anh có người mà anh thực sự thích chưa? Anh im lặng một lúc, rồi mỉm cười, đáp chậm rãi: có chứ, và tôi nghĩ em ấy chính là hiện thân của sự dễ thương. Ngay sau đó, cả phòng chat như vỡ tung, hàng ngàn bình luận tràn lên: anh nói ai thế? Là ai vậy Khải? Trời ơi, anh đang tỏ tình đúng không? Nhưng anh chỉ cười, nụ cười ấy dịu dàng và mơ hồ, khiến ai cũng thấy trái tim mình tan chảy. Sau buổi livestream, câu nói ấy được cắt lại và lan truyền với tốc độ chóng mặt. Người ta bàn tán, đoán già đoán non, anh đang nói về ai? Là người trong giới à? Hay là một mối tình thật ngoài đời? Nhưng điều đặc biệt là chẳng ai muốn ngừng nghe lại câu nói đó. Bởi vì giọng anh khi nói quá thật, không giống diễn xuất, không giống lời thoại. Đó là giọng của một người đàn ông đang nhớ ai đó rất nhiều, nhưng không dám nói rõ tên. Em là hiện thân của sự dễ thương, vì chỉ cần nhìn thấy em, mọi điều mệt mỏi trong ngày đều tan biến. Câu nói như một bản nhạc dịu dàng, len lỏi trong trái tim người nghe, khiến ai cũng nghĩ tới người mình từng thương. Chưa đầy 24 giờ sau, hashtag Thăng Từ Khải gạch dưới lời ngọt ngào đêm khuya vượt mốc 500 triệu lượt xem. Fan và truyền thông bắt đầu soi lại những khoảnh khắc giữa Hứa Khải và bạn diễn nữ gần đây nhất Đàm Tùng Vận, người từng hợp tác cùng anh trong một dự án phim truyền hình lãng mạn. Họ phát hiện rằng trong buổi họp báo phim, Hứa Khải từng nói: cô ấy khiến tôi cảm thấy bình yên lạ kỳ. Trong hậu trường, anh luôn chủ động lấy áo cho Đàm Tùng Vận khi trời lạnh, và trong một lần quay cảnh dưới mưa, anh đã khẽ nói: em đừng ướt nữa, để anh che cho. Từng mảnh ghép nhỏ ấy, khi được fan ghép lại, bỗng trở thành một bức tranh tình cảm hoàn chỉnh. Khi phóng viên hỏi lại Hứa Khải trong buổi phỏng vấn sau đó, anh chỉ cười, ánh mắt khẽ nhìn xa xăm, vì em ấy chẳng cần cố gắng gì cả, nhưng mỗi hành động, mỗi câu nói đều khiến tôi muốn bảo vệ. Anh dừng một chút, rồi nói thêm: tôi không biết tình yêu là gì, cho đến khi thấy một người chỉ cần cười thôi, mình cũng thấy tim mình đau nhẹ. Câu nói ấy một lần nữa đánh thẳng vào cảm xúc của khán giả. Không ai còn bàn về ai là em ấy nữa, bởi vì có lẽ trong sâu thẳm, mỗi người đều từng có một hiện thân của sự dễ thương cho riêng mình. Trong thời đại mà tình yêu bị pha loãng bởi tin đồn, chiêu trò, những lời ngọt ngào thật sự hiếm hoi, nhưng Hứa Khải lại chọn nói ra điều đó vào một đêm khuya, khi chẳng có ánh đèn sân khấu, chẳng có khán giả. Đó không phải là câu thoại trong phim, mà là lời của một trái tim chân thành, đang rung động. Nhiều fan bình luận: anh ấy không chỉ nói với cô gái nào đó, anh ấy đang nói thay cho những người vẫn tin vào sự dịu dàng. Một lời tỏ tình đơn giản, nhưng khiến hàng triệu người muốn yêu lại lần nữa. Trong clip, ánh đèn vàng phản chiếu lên gương mặt anh ngồi im, hai tay đan vào nhau, ánh mắt hướng xuống. Không có nhạc nền, không có hiệu ứng, chỉ có giọng nói trầm ấm và thật lòng. Em có biết vì sao anh nói em là hiện thân của sự dễ thương không? Vì chỉ có em mới khiến anh tin rằng thế giới này vẫn còn điều đẹp đẽ. Đó không phải là một lời tỏ tình bồng bột, mà là một sự thừa nhận nhẹ nhàng, sâu sắc và chân thành. Các bài viết, clip reaction, bản remix nhạc nền giọng Hứa Khải nói câu ấy xuất hiện khắp TikTok, Weibo, Bilibili. Có người viết caption: nếu một ngày ai đó nói với bạn như thế, hãy trân trọng, vì lời nói ấy chỉ đến từ người thật sự yêu bạn. Nhiều thương hiệu thậm chí còn mời Hứa Khải làm gương mặt quảng bá với slogan: em là hiện thân của sự dễ thương, dành cho người khiến tim bạn dịu lại. Trong một thế giới đầy ồn ào, chỉ một câu nói ngọt ngào lại khiến hàng triệu con tim bình yên. Đêm ấy, sau khi livestream kết thúc, có người nói rằng họ nhìn thấy Hứa Khải ngồi lại bên cửa sổ khá lâu, không tắt đèn. Có lẽ anh đang nghĩ về cô gái đó, người khiến anh mỉm cười giữa muộn phiền. Có thể họ chưa bên nhau, cũng có thể họ đang yêu trong im lặng, nhưng điều chắc chắn là Hứa Khải đã yêu thật lòng, và tình yêu ấy, dù không nói ra bằng tên, vẫn lan tỏa như ánh đèn dịu của thành phố đêm khuya. Sau nhiều ngày, câu nói ấy vẫn nằm trên top tìm kiếm. Người ta dùng nó để viết caption, để gửi tin nhắn, để bày tỏ với người mình thương. Hứa Khải, người không nổi tiếng vì scandal, không dùng chiêu trò, đã khiến cả showbiz lặng đi chỉ bằng một câu nói chân thành.
Tình yêu không cần những lời hoa mỹ, chỉ cần một câu đơn giản đủ để người ấy biết mình được trân trọng. Và đêm ấy, khi Hứa Khải nói, em là hiện thân của sự dễ thương, anh không chỉ nói cho một người, anh nói cho cả thế giới rằng trong lòng mỗi người vẫn có một bóng hình khiến ta mềm yếu, vẫn có một em khiến ta tin rằng tình yêu vẫn đáng để chờ. Sau đêm tỏ tình lịch sử, cả internet như chìm trong làn sóng mềm mại của tình yêu. Nhưng với Hứa Khải, sáng hôm sau lại là một ngày rất khác, bình yên đến lạ. Anh dậy sớm hơn mọi khi, trong căn hộ im ắng ở Thượng Hải, tiếng mưa nhẹ rơi lên khung cửa kính. Điện thoại vẫn rung vì hàng ngàn tin nhắn, phỏng vấn, lời chúc mừng. Nhưng anh chỉ nhìn vào một dòng duy nhất trên màn hình. Em đã xem đoạn livestream của anh rồi, người gửi, Đàm Tùng Vận, một dòng tin ngắn thôi. Nhưng tim anh chợt đập nhanh, bàn tay anh run nhẹ, như thể cầm phải thứ gì quá quý giá mà sợ đánh rơi. Buổi chiều, giữa lòng Thượng Hải ướt đẫm vì mưa, có một quán cà phê nhỏ nằm trên con phố cổ mang tên An Hòa, nơi ít người lui tới. Tin nhắn thứ hai đến, chiều nay, nếu anh không bận, em muốn gặp anh một chút. Hứa Khải không trả lời ngay, chỉ khẽ cười, nụ cười chứa cả hồi hộp, cả chờ mong. 3 giờ sau, anh có mặt ở đó, trời vẫn mưa, mùi cà phê hòa với hương đất ẩm, ánh đèn vàng hắt lên cửa kính đọng sương. Cửa mở ra, và cô xuất hiện, Đàm Tùng Vận, áo khoác dài màu kem, tóc buộc gọn, khuôn mặt không trang điểm, dáng vẻ tự nhiên đến mức khiến tim anh một lần nữa lạc nhịp. Họ ngồi đối diện, giữa không gian chỉ có tiếng mưa và nhạc ra nhẹ. Không ai nói gì trong phút đầu tiên, chỉ có ánh mắt đầy câu hỏi, đầy điều chưa nói hết. Đàm Tùng Vận khẽ khuấy ly cacao, rồi cười nhẹ. Đêm qua anh nói câu đó, là nói thật sao? Hứa Khải nhìn cô, không tránh né. Nếu là thoại phim, anh sẽ diễn khác, nhưng đêm qua, không có kịch bản, không có đạo diễn, chỉ có anh và em trong lòng anh. Cô thoáng đỏ mặt, cúi nhẹ đầu, không cần nhiều lời, sự im lặng giữa họ đã thay cho ngàn câu trả lời. Cơn mưa ngoài trời lớn hơn, từng giọt rơi xuống khiến cửa kính mờ đi. Hứa Khải đứng dậy, khẽ lấy chiếc khăn giấy lau lớp sương trên cửa, rồi quay lại nhìn cô. Em có nhớ cảnh trong phim chúng ta đóng không? Khi nhân vật nam nói, anh sẽ che mưa cho em suốt đời. Đàm Tùng Vận mỉm cười, nhớ chứ, nhưng đó là trong phim mà. Anh đáp chậm rãi, còn hôm nay, anh không diễn nữa. Câu nói ấy như một tia sét xé ngang không gian tĩnh lặng. Cô sững người, ánh mắt ngẩng lên bắt gặp ánh nhìn sâu thẳm của anh. Trong giây phút ấy, mọi vai diễn, mọi ranh giới nghề nghiệp tan biến. Hứa Khải chậm rãi đưa tay ra, anh không nói thêm gì, chỉ là một bàn tay ấm áp, chờ đợi, kiên định. Đàm Tùng Vận nhìn anh rồi cũng khẽ đặt tay mình lên đó. Cảm giác ấy giống như họ đã nắm tay nhau từ lâu, chỉ là bây giờ trái tim mới kịp nhận ra. Mọi thứ xung quanh dường như dừng lại, tiếng mưa, tiếng nhạc, tiếng người ngoài phố đều mờ nhạt, chỉ còn hơi ấm của hai người hòa vào nhau, thật khẽ mà mãnh liệt. Cô cười, ánh mắt long lanh. Anh vẫn nói câu đó được à? Ngay cả khi đối diện với em. Hứa Khải gật đầu, khẽ siết tay cô. Anh nói câu đó đêm qua cho cả thế giới nghe, nhưng hôm nay anh nói lại chỉ cho một mình em. Cô khẽ bật cười, nước mắt rơi nhẹ nơi khóe mắt, không phải vì buồn mà vì hạnh phúc đến quá thật. Sau buổi gặp ấy, họ không cần tuyên bố điều gì, không đăng ảnh, không viết trạng thái, không công khai, chỉ là thỉnh thoảng cùng nhau đi dạo, thỉnh thoảng cùng uống một ly cà phê nóng, hoặc đơn giản là gửi một tin nhắn chúc ngủ ngon thật ngắn. Nhưng chính trong sự giản dị ấy, một tình yêu nhẹ như hơi thở đã được nuôi dưỡng. Truyền thông vẫn bàn tán, fan vẫn suy đoán, nhưng họ không cần phải chứng minh gì nữa, bởi vì chỉ cần một ánh mắt, cả hai đều hiểu họ đã tìm thấy người mà trái tim mình chọn. Một buổi tối khác, khi quay một cảnh trong phim mới, đạo diễn đột ngột ngừng quay bởi vì ánh nhìn giữa hai người thật đến mức không cần diễn. Khi được hỏi lại về câu nói, em là hiện thân của sự dễ thương, Hứa Khải chỉ mỉm cười, nói chậm rãi trong buổi phỏng vấn hậu kỳ, giờ thì tôi có thể nói thêm một câu nữa, mỗi bước chân của em đi, đều chạm tới tim tôi. Câu nói ấy không phải tỏ tình, mà là lời khẳng định. Một lần nữa, khiến mạng xã hội nổ tung, nhưng lần này, không ai còn nghi ngờ đó là diễn. Nhiều năm sau, khi người ta nhắc lại khoảnh khắc ấy, vẫn sẽ nhớ về đêm tỏ tình qua livestream và buổi gặp trong quán cà phê mưa rơi ở Thượng Hải. Không cần hoa hồng, không nhẫn kim cương, chỉ có một cái nhìn, một bàn tay, một lời nói thật. Em là hiện thân của sự dễ thương và là người anh muốn nắm tay đi qua mọi mùa mưa nắng. Đó không chỉ là câu nói ngọt ngào mà là một lời hứa bằng cả trái tim của người đàn ông.